Trong Kinh Pháp Cú, một bản kinh quan trọng ghi lại lời dạy trực tiếp của Đức Phật hơn 2.500 năm trước, có một câu nói rất nổi tiếng: tâm dẫn đầu các pháp, tâm làm chủ, tâm tạo tác. Nếu nói hay làm với tâm thanh tịnh, an vui sẽ theo như bóng, không rời hình. Câu nói ngắn gọn ấy thực ra đã tóm gọn toàn bộ con đường sống mà Đức Phật chỉ dạy cho chúng ta. Không phải một con đường huyền bí, không hề có phép màu, mà là con đường quay về bên trong, nơi tâm là gốc của mọi khổ đau và cũng là nơi bắt đầu của mọi an lạc. Trong cuộc sống hiện đại, người ta tìm kiếm rất nhiều thứ: tiền bạc, thành công, tình yêu, sự công nhận. Nhưng càng chạy theo, nhiều người lại càng thấy trống rỗng, mỏi mệt, bất an. Cũng giống như trong Tăng Chi Bộ Kinh, Đức Phật từng dạy: dù có chinh phục hàng ngàn kẻ địch trên chiến trường, chiến thắng vĩ đại nhất vẫn là chiến thắng chính mình. Vậy thì, câu hỏi đặt ra là: làm sao để sống giữa bộn bề mà lòng vẫn nhẹ? Làm sao để biết đủ, để bớt so sánh, để bớt buộc mình phải hơn? Làm sao để quay lại nhìn chính mình nhưng không phán xét? Và quan trọng nhất là làm sao để yêu thương mình một cách đúng đắn, thay vì tiếp tục đánh đổi bản thân vì mong người khác hiểu. 21 điều sắp tới không phải là bài giảng giáo lý, không khô cứng, không lý thuyết. Chúng là những lời nhắc nhở được viết ra dựa trên tinh thần cốt lõi trong Phật Pháp: tỉnh thức, buông xả, từ bi và hiểu mình. Mỗi điều giống như một mảnh gương để bạn nhìn lại lòng mình, không phải để trách, mà là để bắt đầu chữa lành. Nếu có một câu nào đó khiến bạn khựng lại, thở sâu hơn hoặc thấy nhẹ đi một chút, thì hãy giữ nó lại trong tim. Biết đâu đó là điều bạn đang cần nhất lúc này. Bây giờ, mời bạn cùng lắng nghe. 1. Đừng làm đầy lịch trình nếu lòng vẫn trống rỗng. Có những người cả ngày không ngơi tay. Sáng vội vàng ra khỏi nhà, chưa kịp uống hết ly cà phê. Trưa ăn vội tô cơm trước màn hình. Tối về nhà, vừa cơm nước xong đã ôm máy tính xử lý nốt phần việc còn dở. Cuối tuần, thay vì nghỉ ngơi, lại tranh thủ học thêm, làm thêm, bù deadline. Lịch trình lúc nào cũng kín, nhưng trong lòng thì vẫn trống. Có người từng nói: em sợ ở không, vì mỗi khi rảnh em thấy mình trống rỗng lắm. Và thế là họ làm thật nhiều, bận thật nhiều, không hẳn vì cần, mà vì không muốn ngồi yên, không muốn phải đối diện với cái cảm giác mà họ không gọi tên được. Nhưng có khi càng chạy, lòng càng rỗng, càng làm, càng mỏi. Vì cái mệt không đến từ số lượng việc phải làm, mà đến từ chỗ mình đã quên mất lý do vì sao mình làm. Mình không còn chạm vào từng việc bằng trái tim tỉnh thức. Đức Phật từng dạy: tâm làm chủ, tâm tạo tác. Nếu tâm an, mọi việc sẽ an. Vậy nên, nếu tâm đang trộn rộn thì dù ngồi yên cũng thấy mệt. Nếu tâm đã rỗng thì dù cả ngày kín lịch vẫn thấy cô đơn. Không phải ai sống bận cũng là sống sâu. Không phải ai làm nhiều cũng là sống có ý nghĩa. Có người cả ngày chỉ làm vài việc nhỏ, nhưng làm trong tỉnh thức, làm với niềm vui, lòng họ vẫn đầy. Có người chỉ ăn một bữa cơm bình thường thôi, nhưng ăn trong yên, không vội, không nghĩ ngợi. Họ thấy bình an. Còn có người ăn nhà hàng sang trọng, mà vừa ăn, vừa trả lời tin nhắn, vừa lo nghĩ việc ngày mai. Xong bữa, vẫn thấy trong. Bận rộn là chuyện thường, nhưng nếu bạn thấy lòng mình cạn, thì đừng tiếp tục lấp nó bằng những điều phải làm. Hãy dừng lại một chút thôi. Uống ly nước chậm hơn, tắt máy sớm hơn 1 tiếng, ngồi yên 5 phút thôi. Nhìn ra cửa sổ và hỏi mình: dạo này lòng mình có khỏe không?
Đừng để lịch trình làm chủ bạn. Hãy để trái tim mình được thở. Vì sống không phải là đi cho nhanh, mà là đi cho sâu. Không phải chạy cho hết ngày, mà là có mặt trọn vẹn trong từng phút giây. 2. Hạnh phúc không cần chứng minh. Có người đi chơi chụp hình rất đẹp, nụ cười rạng rỡ, ánh mắt long lanh. Ai nhìn vào cũng bảo, đúng là sống sướng thật. Nhưng chỉ người đó mới biết, ngay trước khi bấm máy, họ đã cãi nhau với người đi cùng. Và sau bức ảnh ấy là một tiếng thở dài. Bây giờ người ta chia sẻ đủ thứ. Ăn gì, mặc gì, ở đâu, gặp ai, vui ra sao. Tưởng là chia sẻ cho vui, nhưng có lúc là để được nhìn thấy. Và đôi khi, để người khác thấy mình hạnh phúc còn quan trọng hơn việc chính mình có hạnh phúc thật không? Có một cô gái từng nói, em đăng hình đi chơi là vì bạn bè em ai cũng đi. Nếu em không đăng, người ta nghĩ em nhàm chán. Em cười vì nếu em không cười, chẳng ai dừng lại để quan tâm em. Và thế là mỗi ngày em cố gắng cười đẹp, viết hay, sống sao cho đủ tiêu chuẩn. Nhưng khi đêm xuống, em vẫn cảm thấy mình không đủ. Đức Phật từng dạy, người trí không vui mừng vì được khen, cũng không buồn khổ vì bị chế. Họ hiểu giá trị thật không nằm trong lời người khác nói. Thật vậy, hạnh phúc thật không cần chứng minh. Nó đến trong lúc bạn không cố gắng để ai nhìn thấy. Nó có thể là khi bạn ngồi một mình, uống tách trà, nghe nhạc nhỏ và lòng bỗng nhẹ tên. Ai cũng biết, nhưng bạn biết, và chỉ vậy là đủ. Người hạnh phúc thực sự thường sống rất nhẹ. Họ không khoe nhiều, không cần nói nhiều, vì bên trong họ đã đầy rồi, không cần lấy ánh mắt người khác để lấp vào. Bạn có thể sống giản dị, không ai trầm trồ, nhưng vẫn ấm áp trong lòng. Cũng có thể sống rực rỡ nổi bật, được ngưỡng mộ, nhưng vẫn thấy cô đơn trong tâm. Và bạn luôn có quyền chọn sống như thế nào, miễn là thật với chính mình. Nếu hôm nay bạn thấy mình đang cố gắng để cho ai đó thấy, hãy dừng lại một chút. Tự hỏi, mình đang sống để được thấy hay là đang sống để thật sự sống? Không ai biết bạn vui bằng chính bạn. Không ai cảm được hạnh phúc của bạn bằng chính trái tim bạn. Vậy nên, đừng cố gắng để chứng minh nữa. Chỉ cần sống đủ sâu, hạnh phúc sẽ tự hiện ra, không cần phô trương. Và nhớ, thứ gì thật thì lặng, thứ gì đủ thì không cần nói nhiều. 3. Đừng lấy điện thoại để khỏa lấp nỗi cô đơn. Có những đêm, căn phòng chỉ có một người, đèn vẫn sáng, quạt vẫn quay, mà lòng thì trống. Không ai gọi, không ai hỏi, không ai ở cạnh. Chỉ còn chiếc điện thoại sáng lấp lánh như một người bạn im lặng. Bạn cầm lên, lướt vài vòng mạng xã hội, xem vài video ngắn, đọc vài dòng tâm sự của người xa lạ. Cười chút, lặng chút, rồi lại đặt xuống. Một lát sau, lại cầm lên. Không phải vì có gì mới, mà chỉ vì sợ cảm giác cô đơn nếu không có gì làm. Có một cô gái từng nói, em không sợ ở một mình, nhưng em sợ cái yên lặng khi không ai nhắn tin. Và thế là, mỗi lúc trống trải, cô lại tìm cách lấp đầy. Tin tức, giải trí, video dỗ ngủ, tâm sự online, cái gì cũng biết, chỉ không biết rõ lòng mình đang cần gì. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật từng dạy, tự mình là nơi nương tựa, không ai khác có thể là nơi nương tựa vững chắc hơn chính mình. Câu nói ấy nghe tưởng đơn giản mà là chân lý sâu sắc nhất. Vì nếu không biết ở lại với chính mình, thì dù xung quanh có đông đến mấy, lòng vẫn thấy lạc lõng.
Còn khi đã yên bên trong thì chỉ một mình cũng không gọi là cô đơn nữa. Bạn có nhận ra không? Chúng ta đang sống trong thời đại rất dễ kết nối nhưng lại rất khó chạm thật vào nhau. Chạm qua màn hình thì dễ, nhưng ngồi yên với lòng mình mới là thử thách. Cô đơn không phải là điều xấu, đó là một phần tự nhiên của cuộc sống. Nhưng thay vì vội vàng lấp nó bằng tiếng ồn, hãy thử ngồi lại một chút. Không mở điện thoại, không tìm gì mới, chỉ ngồi yên, thở nhẹ và nghe lại tiếng lòng mình. Ban đầu có thể hơi ngợp, nhưng dần dần bạn sẽ thấy trong khoảng lặng đó có rất nhiều điều cần được lắng nghe. Một nỗi buồn chưa kịp gọi tên, một mong muốn đã lâu bị quên lãng, và cả sự dịu dàng mà bấy lâu bạn đã quen dành cho chính mình. Điện thoại giúp bạn kết nối với thế giới, còn sự tĩnh lặng giúp bạn kết nối lại với chính mình. Thỉnh thoảng hãy chọn tắt màn hình để mở lòng. Vì có những lúc điều bạn cần không phải là một thông báo mới, mà là một hơi thở thật sâu. 4. Mỗi sáng thức dậy là một lần tái sinh. Có người từng nói, em mỗi sáng mở mắt ra lại thấy mệt. Mệt vì hôm nay lại phải làm lại tất cả. Vẫn công việc đó, vẫn guồng quay đó, vẫn những điều em không còn cảm hứng. Nghe vậy, bạn sẽ nghĩ người đó đang trải qua chuyện gì đó rất nặng nề. Nhưng không, họ vẫn có việc làm, vẫn khỏe mạnh, vẫn có người bên cạnh. Chỉ là lòng họ đã cạn. Và sáng sớm, thay vì là khởi đầu, lại giống như một bản lặp lại của một ngày mỏi mệt. Nhưng bạn biết không, thật ra mỗi sáng không chỉ là thêm một ngày nữa. Mỗi sáng là một lần mới, là một lần tái sinh, là một cơ hội để chọn lại, chọn nghĩ khác, chọn nhìn khác, chọn sống khác. Đức Phật từng dạy, mỗi buổi sáng mai là khởi đầu mới. Người tỉnh thức sống trong hiện tại, không bị trói buộc bởi quá khứ, cũng không lo sợ tương lai. Tỉnh thức không có nghĩa là làm gì lớn lao. Chỉ cần khi mở mắt, bạn không vội vàng bật dậy. Thay vào đó, bạn thở chậm lại, nhìn ánh sáng xuyên qua rèm cửa, nghe tiếng chim xa xa và thầm nói với mình, hôm nay là một ngày mới, mình được sống thêm một lần nữa. Có thể bạn vẫn phải đi làm, vẫn phải lo deadline, cơm áo, con cái, nhưng với một tâm thế khác, một khởi đầu khác, bạn sẽ sống khác. Bạn không còn bị cuốn đi, mà bạn có mặt trong việc đang làm, có mặt trong từng cảm xúc, có mặt trong chính mình. Giống như bầu trời mỗi sáng đều mới, không có buổi sáng nào giống buổi sáng nào cả. Nhưng nếu bạn không nhìn lên, bạn sẽ nghĩ nó chỉ là bầu trời cũ. Mỗi sáng là một phép màu. Dù hôm qua có tệ đến mấy, hôm nay vẫn là cơ hội để sống lại. Dù tối qua bạn có thất vọng, vấp ngã hay buồn đến mấy, thì sáng nay bạn vẫn còn đó và hơi thở vẫn chờ bạn quay về. Đừng để những thói quen cũ làm nhòe đi phép màu của ngày mới. Đừng mở mắt ra là cuốn vào guồng quay. Hãy bắt đầu nhẹ thôi, chậm thôi, để thấy hôm nay không phải là lặp lại mà là làm lại. Vì đôi khi chỉ cần bạn bắt đầu khác thì cả một đời sống sẽ khác theo. 5. Con không cần phải thắng mọi cuộc tranh luận. Có một lần, một người phụ nữ tâm sự rằng em hay cãi nhau với chồng lắm, chuyện nhỏ cũng không nhịn được. Em biết cãi cũng chẳng để làm gì, nhưng cứ bị nói sai là em phải nói lại. Nếu không, em thấy mình thua. Nghe rất quen phải không? Trong cuộc sống hàng ngày, nhiều người cũng rơi vào cái bẫy ấy. Phải hơn, phải đúng,
phải thắng trong lời qua tiếng lại. Dù là với người thân, đồng nghiệp, thậm chí cả với người qua đường trên mạng xã hội. Nhưng sau mỗi cuộc tranh luận, dù có thắng lời, thì lòng vẫn chẳng thấy vui. Thậm chí, đôi khi người thương còn xa cách hơn, người quen thì không muốn nói chuyện lại. Còn bản thân thì mang theo cái cảm giác bứt rứt, mỏi mệt, dù mình đã đúng. Trong Kinh Tương Ưng Bộ, có đoạn Đức Phật dạy: đừng phí sức tranh cãi với người chưa sẵn sàng để hiểu, vì có thắng thì cũng chẳng vinh, mà thua thì càng thêm khổ. Nghe có vẻ nặng, nhưng thật ra ý của Ngài là nhắc ta đừng vì muốn hơn thua mà đánh đổi sự bình an trong lòng. Người trí không phải là người thắng mọi cuộc đối đáp, mà là người biết khi nào nên im lặng, biết rằng không phải lời nào cũng cần phản bác, và không phải sự thật nào cũng cần dành phần nói cuối cùng. Có lúc nhịn không phải là thua, mà là hiểu rằng giữ được hòa khí quý hơn giữ phần đúng. Im lặng không phải là yếu đuối, mà vì bình yên quan trọng hơn từ ái. Bạn thử nghĩ xem, một cuộc tranh cãi làm tổn thương hai phía, làm sứt mẻ tình cảm, làm ngày hôm đó trở nên nặng nề. Vậy thì đúng để làm gì? Có khi người ta chỉ cần một cái gật đầu. Anh hiểu rồi. Một câu, thôi, chuyện nhỏ mà, bỏ qua đi. Và ngày hôm đó không còn căng, không còn lạnh nhạt. Thẳng một cuộc cãi nhau có thể làm mình hả hê vài phút, nhưng nhường một bước lại giữ được một mối quan hệ dài lâu. Nếu bạn thấy mình hay nóng, hay tranh phần đúng, hãy thử thở một hơi trước khi phản ứng. Hỏi lòng một câu đơn giản: lúc này, điều mình cần là đúng hay là bình yên? Bởi vì trong rất nhiều trường hợp, con không cần phải thắng, chỉ cần lòng con không thua chính mình là đủ. 6. Khi con đủ yêu thương mình, con sẽ thôi cần được công nhận. Có một cô gái rất giỏi, làm việc chỉnh chu, sống tử tế, cư xử nhã nhặn. Ai nhìn vào cũng khen, cô ấy ngoan, cô ấy tốt, cô ấy mạnh mẽ. Nhưng không ai biết, mỗi đêm cô nằm xuống giường là một lần tự hỏi: mình như vậy đã đủ chưa? Liệu có ai thực sự thấy mình không? Có ai thương mình mà không cần mình phải cố nữa không? Cô luôn cố gắng làm hài lòng người khác, luôn nghĩ một chút cũng được miễn là người ta vui. Nhưng đổi lại, chẳng ai hỏi, còn em thì sao? Và lâu dần, cô bắt đầu quên mất thương chính mình là gì. Người ta hay nhầm giữa được thương và được công nhận. Nhiều khi mình không thực sự cần ai ôm ấp, mà chỉ cần một ánh mắt hiểu mình, một lời khen nhỏ, một cái gật đầu công nhận. Bạn làm tốt rồi. Nhưng nếu trong lòng mình rỗng, thì dẫu cả thế giới vỗ tay, mình vẫn thấy không đủ. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật từng dạy: tự mình phải làm cho mình trong sạch, người khác không thể làm điều đó thay con. Tức là tất cả giá trị, từ sự an yên, lòng tin cho đến hạnh phúc, đều phải được gieo từ bên trong. Nếu con không thấy mình xứng đáng, thì dù người khác có khen bao nhiêu, con vẫn sẽ nghi ngờ. Còn khi con thực sự thương mình, con không còn cần người khác phải chứng minh giùm nữa. Yêu thương bản thân không có nghĩa là ích kỷ. Nó là việc nhẹ nhàng nhất, căn bản nhất mà rất nhiều người quên. Là khi bạn biết nói không đúng lúc, biết mệt thì nghỉ, buồn thì ngồi lại, không cố gồng để được gọi là mạnh mẽ. Là khi bạn không so mình với người khác, không đo giá trị của mình bằng số lượt thích hay lời khen ngoài kia. Có người sống cả đời để được công nhận, nhưng chưa bao giờ tự công nhận chính mình.
và đó mới là điều khiến họ luôn thấy trống. Nếu hôm nay bạn thấy mỏi vì phải được thấy, được khen, được công nhận, hãy thử quay lại hỏi mình một câu đơn giản: mình đã thực sự thương mình chưa? Bởi vì khi con đủ yêu thương mình, con sẽ thấy mình không cần phải cố nữa, và lúc ấy tự nhiên sẽ nhẹ, tự nhiên sẽ vui, tự nhiên sẽ an. 7. Thành công không bù đắp được một tâm hồn cạn kiệt. Có một người đàn ông ngoài 40 làm giám đốc một công ty lớn. Cuộc sống của anh nhìn từ bên ngoài là điều mà nhiều người mơ ước. Lương cao, nhà đẹp, xe sang, vị trí xã hội. Nhưng anh lại thường xuyên mất ngủ hay cáu gắt. Có những buổi sáng mở mắt ra mà không muốn bước xuống giường. Một lần, trong cuộc họp căng thẳng, anh bỗng thấy tức ngực. Không phải vì ai làm gì sai, chỉ là cơ thể không chịu nổi nữa. Anh nhập viện vì kiệt sức, không phải vì làm việc nặng, mà vì đã không còn năng lượng sống bên trong. Nằm viện, anh mới có thời gian nghĩ lại. 10 mấy năm qua, anh luôn chạy theo doanh số, chạy theo kỳ vọng, chạy theo sự ngưỡng mộ của người khác. Và rồi, khi anh có đủ mọi thứ, anh mới phát hiện mình có thể điều hành cả công ty, nhưng lại đánh mất chính mình. Đức Phật từng dạy trong Kinh Tương Ưng, dù có chinh phục ngàn người ngoài chiến trường, chiến thắng lớn nhất vẫn là chiến thắng chính mình. Bởi vì nếu bên ngoài có vẻ thành công mà bên trong trống rỗng, thì cái gọi là thành đạt ấy có ý nghĩa gì? Rất nhiều người cũng đang sống như vậy, bận tối mặt, không dám nghĩ vì sợ thua người khác. Cố gắng hơn nữa, kiếm nhiều hơn nữa với hy vọng rồi mình sẽ thấy vui. Nhưng rồi khi đạt được mục tiêu lại thấy cần thêm mục tiêu khác. Cái vòng lặp ấy không có điểm dừng. Thành công là điều tốt, phấn đấu là điều đáng quý. Nhưng nếu phải đánh đổi sức khỏe, cảm xúc, các mối quan hệ thân thiết và cả sự bình an trong tâm thì có đáng không? Bạn không cần bỏ hết để lui về ở ẩn. Chỉ cần nhớ một điều là hãy chăm sóc tâm hồn mình trước khi nó cạn. Hãy để thành công là một phần trong cuộc sống, chứ đừng để nó nuốt trọn cuộc sống của bạn. Nếu hôm nay bạn thấy mình đang mỏi, đang hụt, đang cạn, hãy dừng lại, không phải để bỏ cuộc, mà để lắng nghe xem điều mình thật sự cần lúc này là gì. Vì có những điều nếu mất rồi, tiền không mua lại được. Và có những khoảng trống, nếu cứ lấp bằng thành tích thì sẽ chẳng bao giờ đủ đầy. Thành công không sai, chỉ cần nhớ đừng để lòng mình cạn kiệt trong lúc đang cố gắng làm đầy danh tiếng. 8. Lắng nghe không phải để trả lời mà để thấu hiểu. Có một lần trong lớp học thiền, thầy hỏi cả nhóm: lần cuối cùng con lắng nghe ai đó thật sự là khi nào? Cả phòng im lặng, không phải ai cũng không biết, mà vì đa phần chưa từng làm điều đó thật sự. Có một cặp vợ chồng đến gặp thầy. Chồng than vợ hay cằn nhằn, nói chuyện vô lý. Vợ lại bảo chồng vô tâm, không bao giờ hiểu mình. Thầy không khuyên họ hòa giải, chỉ mời từng người ngồi thiền rồi lần lượt kể cho thầy nghe, mà người kia phải ngồi nghe trong im lặng, không được chen ngang, không phản bác. Sau 1 tiếng đồng hồ, cả hai cùng khóc. Không phải vì đau, mà vì lần đầu tiên họ được nghe nhau, không tranh cãi, không vội vã trả lời, không phản ứng, chỉ lặng lẽ lắng nghe. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy, người biết lắng nghe là người gieo hạt giống hiểu biết và từ bi. Nhưng khổ thay, phần lớn chúng ta nghe để phản bác, nghe để trả lời, nghe để phản ứng, chứ hiếm khi nghe để hiểu. Người thân giận, chưa kịp nói xong, ta đã ngắt lời. Thôi, em lúc nào cũng quá lên. Bạn bè tâm sự, chưa nói hết câu, ta đã chen vào. Tôi cũng vậy nè, bữa đó. Và thế là người kia khép lại.
Không phải vì họ không cần mình, mà vì họ không thấy mình thật sự có mặt để nghe. Lắng nghe là khi bạn bỏ cái tôi của mình xuống một chút, không vội giải quyết, không cần lời hay ý đẹp, chỉ đơn giản là ở đó, lắng nghe bằng cả sự hiện diện. Trong đời sống bận rộn, ai cũng có điều muốn nói, nhưng hiếm người có thể thực sự nghe. Và đôi khi, một người sẵn sàng lắng nghe đã là món quà lớn. Nếu bạn muốn ai đó tin bạn, hãy nghe họ. Nếu bạn muốn giữ một mối quan hệ lâu dài, hãy nghe bằng trái tim, không phải bằng lý trí. Lắng nghe không cần học nhiều, chỉ cần bớt phản ứng. Không cần nói hay, chỉ cần có mặt thật sự. Vì hiểu bắt đầu từ lắng nghe, và yêu thương cũng bắt đầu từ đó. Nên hôm nay, nếu có ai cần bạn, đừng vội nghĩ mình phải khuyên gì, sửa gì. Chỉ cần ngồi xuống, thật yên và nói một câu rất nhỏ thôi. Mình đang nghe đây. 9. Tha thứ không có nghĩa là chấp nhận, mà là giải phóng bản thân. Có một người phụ nữ trung niên từng chia sẻ trong một buổi thiền tập: con không thể tha thứ cho người đã làm con tổn thương. Họ không hề xin lỗi, cũng không có vẻ gì là hối hận. Con thấy mình tha thứ là giống như công nhận hành động sai trái của họ. Vị thiền sư mỉm cười và hỏi nhẹ: vậy bao lâu rồi con mang gánh nặng đó trong lòng? Người phụ nữ khựng lại: hơn 10 năm. 10 năm sống với một vết thương không lành, không phải vì nó quá sâu, mà vì không chịu buông. Tha thứ không có nghĩa là đồng ý với việc người ta đã làm. Tha thứ không phải là tẩy xóa ký ức, càng không phải là tha bổng cho người kia. Trong kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy: hận thù không thể dập tắt với hận thù, chỉ có tình thương mới dập tắt được hận thù. Đó là định luật ngàn đời. Vì nếu cứ giữ mãi sự giận dữ trong lòng, người khổ đầu tiên là chính mình. Người kia có thể chẳng nhớ, chẳng biết, chẳng quan tâm, nhưng mình thì mất ăn, mất ngủ, mất niềm tin và mất đi cả những điều tốt đẹp khác trong đời. Tha thứ suy cho cùng không phải để người kia được yên, mà là để mình được yên, là dọn dẹp lại lòng mình cho sạch sẽ, nhẹ nhàng, là tháo cái gông oán giận mà mình tự đeo suốt bao năm. Có một câu nói rất hay: giận dữ giống như cầm cục than đỏ để ném người khác, chính mình là người bị bỏng trước tiên. Có thể bạn chưa sẵn sàng tha thứ ngay, không sao, nhưng hãy bắt đầu bằng việc muốn được nhẹ lòng, muốn buông bỏ, muốn bình an trở lại. Hãy viết ra những điều khiến bạn tổn thương. Hãy nói với chính mình: tôi không chấp nhận hành động đó, nhưng tôi chọn không mang nó theo nữa. Rồi từng chút một, bạn sẽ thấy lòng mình dịu xuống. Vì tha thứ là món quà bạn tự trao cho chính mình. Không cần người khác đồng ý, không cần ai phải xin lỗi. Chỉ cần bạn muốn bình yên hơn từ hôm nay. 10. So sánh là cái bẫy giết chết hạnh phúc. Có một người phụ nữ nọ ngoài 40 tuổi, sống trong một căn nhà nhỏ ở vùng ven thành phố. Mỗi sáng, chỉ thức dậy nấu ăn, đưa con đi học, rồi đi làm ca ở xưởng may. Cuộc sống không dư dả, nhưng cũng không đến mức thiếu thốn. Một hôm, trong buổi họp lớp, chỉ nhìn thấy bạn cũ giờ đã là giám đốc, đi xe sang, nói chuyện lưu loát tự tin. Trên đường về, chị bụng miệng thở dài: cũng bằng tuổi nhau mà sao người ta giỏi quá, còn mình cứ loanh quanh mãi. Từ hôm đó, chị bắt đầu thấy mọi thứ trong đời mình đều nhỏ bé. Căn nhà cũ kỹ, công việc chán nản, mâm cơm không có món ngon. Chị không còn cười nhiều như trước nữa, chỉ vì trong lòng một thứ đang âm thầm lớn lên mỗi ngày, đó là sự so sánh. Trong kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy: người biết đủ là người giàu có nhất, người so sánh là người luôn thấy thiếu. So sánh là cái bẫy tinh vi,
vì nó khoác chiếc áo cố gắng, nhưng thực chất lại gieo vào lòng ta sự bất mãn. Nó làm ta quên đi mình đã có gì, đang sống vì điều gì. Nó khiến bữa cơm đủ đầy trở nên nhạt nhẽo, vì người ta ăn ở nhà hàng sang hơn. Nó làm đứa con ngoan ngoãn trở nên bình thường, vì con nhà người ta học giỏi hơn. Nó làm trong lòng ta đầy những tiếng thở dài không tên. Có người từng nói, mạng xã hội là nơi người ta đăng ảnh đẹp nhất, khoảnh khắc rực rỡ nhất. Nhưng bạn lại dùng những mảnh vụn đời thường của mình để so sánh, thì sao có thể hạnh phúc? Thay vì so sánh, hãy quay về nhìn chính mình. So với hôm qua, hôm nay mình đã kiên nhẫn hơn một chút. So với năm ngoái, mình đã học được cách yêu thương bản thân. So với những lúc tuyệt vọng nhất, mình vẫn đang sống và bước tiếp. Không phải ai cũng có xe đẹp, nhà to, chức cao, nhưng ai cũng có thể có một trái tim biết ơn, và đó mới là thứ làm nên bình yên thật sự. Nếu bạn thấy lòng mình nặng nề mỗi khi lướt mạng, nghe chuyện người khác, hãy nhẹ nhàng nói với chính mình không cần hơn ai, chỉ cần hơn chính mình của hôm qua là đủ. Vì so sánh giết chết hạnh phúc, còn biết ơn là điều nuôi lớn niềm vui mỗi ngày. 11. Biết ơn không làm thay đổi hoàn cảnh, nhưng làm thay đổi cách mình sống. Có một cô gái trẻ sống giữa thành phố hoa lệ, công việc tốt, nhà cửa đầy đủ, mọi thứ tưởng chừng chẳng thiếu gì. Nhưng chẳng hiểu sao, cô vẫn thường xuyên thấy trống rỗng. Mỗi sáng thức dậy, cảm giác đầu tiên trong cô là mệt mỏi. Lòng lúc nào cũng thấy thiếu một cái gì đó. Một hôm, cô đi thiền tập theo lời rủ của một người bạn. Trong buổi thiền, vị thầy chỉ yêu cầu một điều rất đơn giản. Trong 7 ngày, mỗi sáng thức dậy, con hãy viết xuống 3 điều mình biết ơn. Ban đầu, cô bối rối. Cô nghĩ, biết ơn gì khi cuộc sống mình đầy áp lực, cô đơn, không như mong muốn. Nhưng rồi, cô vẫn thử. Ngày đầu tiên, cô viết, cảm ơn vì mình vẫn còn một nơi để về mỗi ngày. Ngày thứ hai, cô viết, biết ơn vì sáng nay vẫn còn ba mẹ để gọi điện hỏi thăm. Ngày thứ ba, cô viết, biết ơn vì hôm nay trời nắng, mình không phải mang áo mưa ra đường. Cứ thế, từng chút một, cô bắt đầu nhìn thế giới bằng một đôi mắt khác. Những điều nhỏ nhặt bỗng trở nên đáng quý. Bữa cơm bình thường trở nên ngon miệng hơn. Những người thân yêu bỗng được cô yêu thương nhiều hơn trước. Và lạ thay, cảm giác trống rỗng cũng dần lùi lại phía sau. Trong kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật từng dạy, biết ơn là gốc rễ của phúc lành. Người sống với tâm tri ân, đi đâu cũng được chư thiên bảo hộ. Biết ơn không khiến cuộc đời ta biến thành màu hồng, nhưng nó là ánh đèn nhỏ soi đường ta đi giữa những ngày u tối. Khi ta biết ơn, ta thôi đòi hỏi. Khi ta biết ơn, ta sống sâu sắc hơn với hiện tại. Người biết ơn không phải là người có nhiều, mà là người thấy đủ. Không phải vì mọi thứ đều hoàn hảo, mà vì họ biết trân trọng từng điều không hoàn hảo. Có người từng nói, hạnh phúc không đến từ việc có bao nhiêu, mà là từ việc mình nhìn những gì đang có bằng đôi mắt biết ơn. Vậy nên, nếu một ngày nào đó bạn cảm thấy lòng mình trống rỗng, hãy thử ngồi xuống, nhắm mắt lại và hỏi, hôm nay mình có điều gì để biết ơn? Có thể chỉ là một cơn gió mát, một nụ cười lướt qua, hay một ly cà phê sáng ấm tay. Nhưng những điều nhỏ bé đó, khi được đặt trong ánh sáng của lòng tri ân, sẽ trở thành món quà lớn. Vì biết ơn không thay đổi hoàn cảnh, nhưng chắc chắn rằng
Nó thay đổi cách ta sống, cách ta yêu và cách ta mỉm cười với cuộc đời này. 12. Không ai cứu được mình nếu chính mình không muốn đứng dậy. Có một chàng trai trẻ từng rơi vào khủng hoảng sau khi mất việc. Anh từng là một người năng động, tự tin, sống đầy hoài bão. Nhưng khi công ty cắt giảm nhân sự, anh nằm lì trong phòng suốt nhiều tuần liền. Căn phòng tối, bừa bộn, lặng như tờ. Những cuộc gọi của bạn bè anh không nghe. Tin nhắn mẹ gửi, anh đọc mà chẳng buồn trả lời. Một hôm, người bạn thân tìm đến. Anh ngồi im, ánh mắt trống rỗng. Người bạn chỉ nói một câu: tụi tao có thể gõ cửa, nhưng mày không mở thì tụi tao cũng chịu. Câu nói ấy nghe qua tưởng vô tình, nhưng đêm đó anh không ngủ được. Anh nằm nhìn trần nhà rồi bật khóc, vì anh nhận ra thật ra chẳng ai có thể thay anh bước qua nỗi đau cả. Bạn bè có thể bên cạnh, gia đình có thể yêu thương, nhưng nếu chính anh không muốn bước ra khỏi vùng tối thì ánh sáng cũng chẳng thể vào được. Trong kinh Tự Thân, Đức Phật từng dạy: tự mình làm điều ác, tự mình làm ô nhiễm, tự mình không làm ác, tự mình thanh tịnh. Tịnh hay không tịnh là do chính mình, không ai có thể làm tịnh cho ai. Đó là một sự thật mạnh mẽ. Ta không thể sống mãi trong vai nạn nhân rồi mong một ai đó đến cứu. Cuộc đời không phải là cổ tích, và Phật cũng không phải bà tiên có thể ban điều ước. Phật chỉ là người cầm đuốc soi sáng con đường, nhưng đi phải là tự ta. Có những người trách đời bất công, trách người khác vô tâm, nhưng quên rằng chính mình cũng từng bỏ rơi bản thân. Không ai khiến ta tổn thương dai dẳng bằng cách ta liên tục gặm nhấm vết thương. Không ai kéo ta xuống bằng cách ta tự nhấn chìm mình trong bi quan mỗi ngày. Tỉnh thức là khi ta chịu ngồi dậy, chải lại mái tóc rối, mở cửa sổ cho nắng vào phòng, ăn một bữa cơm nóng và nói với lòng mình: chưa ổn, nhưng mình sẽ từ từ ổn. Không cần phải mạnh mẽ ngay, chỉ cần không buông xuôi. Không cần làm được việc to lớn gì, chỉ cần hôm nay mình bước ra khỏi giường sớm hơn hôm qua một chút. Chỉ cần ngày mai mình thử làm lại từ điều nhỏ nhất. Và dần dần, cuộc sống sẽ đổi màu. Vì khi ta muốn đứng dậy, vũ trụ sẽ mở ra những bàn tay. Không ai cứu được mình, nhưng nếu mình thực sự muốn sống, thì chỉ cần một ánh sáng nhỏ cũng đủ để bắt đầu. 13. Càng buông được, lòng càng nhẹ. Có một người đàn ông từng nắm giữ rất nhiều thứ trong tay. Một công việc danh giá, một cuộc hôn nhân từng khiến ai cũng ngưỡng mộ, một căn nhà to, đầy đủ tiện nghi. Anh ta từng nghĩ, chỉ cần giữ thật chặt là sẽ không mất gì cả. Nhưng rồi, như bao câu chuyện đời thường, công việc áp lực đến nghẹt thở, hôn nhân rạn nứt vì cả hai không còn lắng nghe nhau. Con người ta thay đổi và cuộc sống cũng không ngừng xoay vần. Anh vẫn cố giữ, vẫn nở nụ cười gượng trong những cuộc họp, vẫn giả vờ hạnh phúc trong những bữa cơm gia đình nguội lạnh, vẫn ôm chặt mọi thứ vì sợ nếu buông mình sẽ trắng tay. Cho đến một hôm, anh nằm viện vì suy nhược. Bác sĩ bảo anh không bị bệnh gì cụ thể, nhưng cơ thể anh đã quá mệt mỏi. Chính lúc ấy, lần đầu tiên anh chấp nhận một điều: sống không có nghĩa là cứ phải giữ cho thật nhiều. Sống là biết lúc nào nên thả ra,
Đức Phật từng dạy trong kinh tập: giữ lấy những gì không phải của mình chỉ khiến khổ đau kéo dài. Buông xuống không phải làm mất, mà là đặt nhẹ gánh nặng đang mang. Buông không có nghĩa là từ bỏ tất cả, mà là từ bỏ những điều không còn đúng với mình. Buông là nhìn thẳng vào một mối quan hệ đã nguội lạnh và chấp nhận chúng ta không còn thuộc về nhau. Buông là bước ra khỏi một công việc khiến ta kiệt sức để tìm lại chính mình. Buông là không níu kéo người không muốn ở lại, là thôi trách người không thể hiểu mình. Người ta nói, càng giữ càng mất, càng buông càng có. Vì khi tay ta nắm chặt một hòn đá thì làm sao đón được một đóa hoa? Một người từng kể, sau khi ly hôn, tôi tưởng mình sụp đổ, nhưng hóa ra tôi chỉ bỏ đi một vỏ bọc. Và khi buông rồi, tôi mới thật sự sống lần đầu tiên sau nhiều năm. Chúng ta không cần phải can đảm ngay từ đầu, chỉ cần thành thật với lòng là mình đang mỏi quá, rồi từ đó nhẹ nhàng buông một chút mỗi ngày. Buông kỳ vọng, buông cố chấp, buông những giấc mơ không còn thuộc về hiện tại. Và rồi bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ tênh như gió sớm. Không phải vì mọi thứ trở nên hoàn hảo, mà vì gánh nặng đã không còn đè nặng trái tim này nữa. Càng buông được, lòng càng nhẹ. Và có khi đó mới là khởi đầu của một cuộc sống mới, sâu sắc, tự do và đầy bình yên. 14. Có những thứ mất đi mới biết mình đã có nhiều thế nào. Có một chị phụ nữ ngày nào cũng tất bật với công việc và gia đình. Chị giỏi giang, thành công, nhưng lúc nào cũng thấy thiếu tiền, thiếu thời gian, thiếu sự công nhận từ chồng, từ con. Cuộc sống cứ trôi qua trong những lời than thở. Giá như mình có nhiều hơn chút thời gian, giá như lương tăng thêm một chút, giá như chồng hiểu mình hơn. Rồi một ngày, chị phát hiện mình bị bệnh, không nặng, nhưng đủ để khiến chị phải nằm viện một tuần. Và chính trong tuần đó, mọi thứ chị từng coi là bình thường bỗng trở nên quý giá lạ kỳ. Bữa cơm nhà có tiếng cười, tiếng con ríu rít kể chuyện đi học. Chồng bối rối hỏi, em thích ăn gì để anh nấu thử? Chị ngồi một mình trong phòng bệnh, nước mắt rơi mà không hiểu vì sao. Thì ra, suốt bao năm qua, chị đã có rất nhiều thứ đẹp đẽ trong đời, mà vì cứ mãi miết chạy theo những điều xa hơn, lớn hơn, mà không thấy những điều gần nhất, đơn giản nhất lại là hạnh phúc. Trong kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật từng dạy, người biết ơn là người biết sống. Người không thấy mình đang có gì thì dẫu ở giữa hoa sen cũng chỉ thấy bùn lầy. Có những người từng sống cùng cha mẹ, nhưng đến khi cha mẹ mất đi mới thấy giá mà mình gọi điện về nhiều hơn. Có người từng cằn nhằn vì bạn đời lắm lời, đến khi chia tay rồi mới thấy căn nhà sao im lặng đến đáng sợ. Chúng ta có thói quen nhìn ra ngoài để so sánh. Nhà người ta rộng hơn, xe họ xịn hơn, vợ họ chiều hơn, chồng họ tâm lý hơn, mà quên mất rằng chính mình cũng đang có những điều mà người khác thèm khát. Một cơ thể khỏe mạnh, một đứa con ngoan, một mái nhà để về, hay đơn giản là một bữa cơm nóng, một tiếng chào buổi sáng, một người ngồi cạnh khi trời đổ mưa.
đến khi mất rồi mới tiếc. Tiếc rằng mình đã chưa kịp thương cho đủ, không kịp cảm ơn cho trọn. Cho nên khi còn có thể, hãy sống chậm lại một chút. Hãy ôm cha mẹ lâu hơn. Hãy nghe con nói chuyện vô nghĩa một cách vui vẻ. Hãy nói với người thương rằng cảm ơn vì đã ở bên mình. Bởi vì hạnh phúc không nằm ở những điều lớn lao, mà nằm ở khả năng nhận ra mình đang có gì trước khi mất đi. 15. Nỗi đau nào cũng có lý do để xuất hiện. Có một cậu trai trẻ, ngày nọ thất tình. Người con gái cậu thương nhất, người mà cậu từng nghĩ sẽ cùng đi hết cuộc đời, đã rời đi. Không một lời từ biệt, không một lý do rõ ràng. Chỉ còn lại những dòng tin nhắn cũ và một trái tim rối bời. Cậu suy sụp, không muốn ăn, không muốn làm gì. Mỗi buổi sáng tỉnh dậy, cảm giác như cả thế giới sụp đổ. Cậu đi chùa, gặp một sư thầy và hỏi: tại sao con phải chịu nỗi đau này? Con có làm gì sai đâu. Sư thầy nhìn cậu, mỉm cười: con biết không, trong cuộc sống không có nỗi đau nào đến để trừng phạt con cả. Chúng chỉ đến để dạy con một điều gì đó, và khi con học xong bài học, nỗi đau sẽ rời đi. Câu nói ấy như một ngọn gió nhẹ chạm vào tâm can. Cậu bắt đầu suy ngẫm: nếu không đau, cậu có bao giờ nhìn lại chính mình? Nếu không bị bỏ rơi, cậu có biết rằng tình yêu không thể chỉ đến từ một phía? Nếu không hụt hẫng, liệu cậu có học cách đứng lên một mình? Đức Phật từng dạy trong kinh Tương Ưng Bộ Kinh: khổ đau nếu được nhìn bằng chánh niệm sẽ là cửa ngõ để dẫn đến hiểu biết và thương yêu. Có ai trên đời này chưa từng đau? Có ai chưa từng mất mát, thất vọng, tổn thương? Nhưng cũng chính từ những vết đau đó, ta lớn lên, chín chắn hơn, biết yêu thương đúng cách hơn, biết đâu là điều nên giữ, đâu là điều nên buông. Một người từng mất việc, về sau lại tìm được công việc tốt hơn. Một người từng thất bại trong kinh doanh, sau đó mới biết cách làm thật vững. Một người từng bị phản bội, sau đó mới học cách yêu mà không đánh mất bản thân. Nỗi đau không phải kẻ thù, nó là người thầy thầm lặng, lặng lẽ đến để chỉ cho ta những chỗ mình chưa thấy, những điều mình chưa hiểu, những thứ mình cần chữa lành. Nếu bạn đang đau, đừng cố chống lại nó, cũng đừng vội xua đuổi. Hãy ngồi yên một chút, nhìn sâu vào trong lòng mình và tự hỏi: nỗi đau này đang dạy mình điều gì? Khi bạn chấp nhận lắng nghe, nỗi đau sẽ không còn làm bạn sợ nữa, mà trở thành một phần trong hành trình trưởng thành của bạn. Một dấu mốc để rồi sau này nhìn lại, bạn sẽ nói: à, thì ra mình đã đi qua được chính nhờ có nó. 16. Không ai làm mình tổn thương nhiều bằng những suy nghĩ trong đầu mình. Có một người phụ nữ tên là Hạnh. Chỉ sống một cuộc đời không quá khổ, cũng chẳng quá vui. Chồng chị hiền lành, con cái ngoan ngoãn, công việc ổn định. Thế nhưng trong lòng chị lúc nào cũng thấy không yên. Mỗi khi chồng về trễ, chị nghĩ ngay: chắc anh ấy hết thương mình rồi. Mỗi khi ai đó không trả lời tin nhắn, chị tự nhủ: họ chắc đang giận mình làm gì sai chăng? Mỗi khi thấy bạn bè thành công, chị chạnh lòng: người ta giỏi quá, còn mình thì vô dụng. Dần dần những suy nghĩ ấy tích tụ như những đám mây đen trong đầu. Chị thấy mệt, thấy buồn, thấy kiệt sức, mà chẳng ai làm gì tổn thương chị cả. Chỉ là
chính chị đang tự làm đau mình bởi những điều chưa hề xảy ra. Một hôm, chị đi nghe một buổi pháp thoại. Vị thầy nhẹ nhàng chia sẻ: con người thường khổ vì hai thứ. Một là chuyện đã qua nhưng không buông. Hai là chuyện chưa tới mà đã lo. Và thầy nói thêm, trong Kinh Tương Ương Bộ, Đức Phật dạy: không có kẻ thù nào có thể hại con bằng những vọng tưởng của chính con. Câu nói ấy khiến chị như bừng tỉnh. Thì ra, nỗi buồn của chị không đến từ người khác, mà đến từ chính những suy nghĩ của chị, những câu chuyện chưa từng xảy ra mà chị cứ tưởng tượng rồi tin là thật. Từ hôm đó, chị bắt đầu tập để ý tâm mình. Khi có suy nghĩ tiêu cực, chị hỏi: có thật là như vậy không? Hay là do mình tự nghĩ ra? Dần dần, chị học cách không tin nhây vào mọi điều đầu óc mình thì thầm. Chị tập nhìn sự việc đúng như nó là, không phóng đại, không suy diễn. Và điều kỳ diệu là tâm chị bắt đầu lắng lại. Bạn biết không, đôi khi người ta không buồn vì chuyện gì to tát, chỉ buồn vì những câu hỏi loanh quanh trong đầu. Sao người đó không thương mình như mình muốn? Sao cuộc đời mình không được như người ta? Mình có đủ tốt không? Những suy nghĩ ấy, nếu không nhìn rõ, sẽ cứ như gai nhọn, làm lòng mình rướm máu. Cho nên, nếu hôm nay bạn thấy lòng mình nặng, hãy thử dừng lại một chút, ngồi yên và quan sát tâm trí. Hỏi lại những điều bạn đang nghĩ xem, có thật không? Có cần thiết không? Bởi vì, đôi khi, chỉ cần bạn buông một suy nghĩ là đã buông được cả một nỗi buồn rồi. 17. Người biết lắng nghe là người biết chữa lành. Có một cậu trai trẻ, ngày ngày sống với nỗi tức giận trong lòng. Bố cậu là người cộc cằn, ít nói lời yêu thương, lại hay quát mắng. Từ nhỏ đến lớn, cậu luôn thấy mình bị hiểu lầm, bị tổn thương bởi chính người thân. Và thế là, cậu cũng học cách im lặng, không thèm chia sẻ, không muốn nghe ai nói. Lòng cậu chất đầy ấm ức, càng ngày càng khép lại. Rồi một ngày, người bố ngã bệnh. Cậu miễn cưỡng về thăm, ngồi bên giường bệnh mà trong lòng lạnh tanh. Ông nhìn con, chậm rãi nói: ba biết, con giận ba lắm. Nhưng ba không biết cách nói cho con hiểu. Hồi đó, ba cũng lớn lên trong một gia đình, không ai biết lắng nghe ai. Ba không được dạy cách thương, cách nói nhẹ nhàng. Ba cũng khổ, nhưng không biết tâm sự với ai. Người cha nghẹn ngào, còn cậu trai ngồi đó, im lặng. Lần đầu tiên trong đời, cậu nghe hết, không phản ứng, không ngắt lời, chỉ lắng nghe bằng cả trái tim. Và trong khoảnh khắc ấy, điều gì đó trong cậu bỗng tan chảy. Hóa ra, chỉ cần lắng nghe là đã bắt đầu chữa lành. Trong Kinh Tạp A Hàm, Đức Phật từng dạy: người biết lắng nghe là người có tâm từ. Lắng nghe không chỉ để hiểu, mà còn là cách trao cho người kia một nơi để nương tựa. Thật vậy, nhiều khi người ta không cần lời khuyên, không cần giải pháp. Họ chỉ cần ai đó chịu ngồi xuống, thật lòng nghe họ nói. Nghe mà không phán xét, nghe mà không vội ngắt lời. Nghe để người kia thấy rằng mình được hiểu, được chấp nhận. Một đứa trẻ nghịch phá, nếu được nghe thấu nỗi cô đơn trong lòng, sẽ ngoan hơn. Một người già hay cáu gắt, nếu có ai hiểu được nỗi sợ bệnh tật, sợ cô đơn, sẽ dịu lại. Một người trầm lặng, nếu có ai lắng nghe thực sự, sẽ cởi mở dần ra.
Lắng nghe không cần bằng cấp, cũng không cần học cao hiểu rộng. Chỉ cần có mặt trọn vẹn, có trái tim dịu dàng, biết để người khác là chính họ. Nếu bạn đang tìm cách để giúp ai đó bớt đau, hãy bắt đầu bằng việc ngồi xuống và lắng nghe. Đừng vội sửa, đừng vội giảng. Chỉ cần bạn nghe bằng tâm yên, người kia sẽ thấy nhẹ lòng hơn rất nhiều. Và chính bạn, khi biết lắng nghe, cũng đang lặng lẽ chữa lành những tổn thương trong chính mình. 18. Ai cũng có câu chuyện riêng, đừng vội phán xét. Buổi sáng, ở quán cà phê nhỏ đầu ngõ, một người đàn ông trung niên bước vào. Ông ăn mặc lôi thôi, đôi dép mòn, ánh mắt lơ đãng. Ông gọi ly cà phê đen, rồi ngồi im lặng ở góc quán, chẳng nhìn ai. Chị chủ quán khẽ lắc đầu nói với người phục vụ trẻ: "Ông này lạ lắm, ngày nào cũng đến, chẳng nói chuyện với ai, mà cứ nhìn chằm chằm, thấy mà sợ." Một ngày nọ, cậu phục vụ trẻ mang cà phê ra, rồi đánh liều ngồi xuống nói chuyện. Ông khách im lặng một lúc, rồi nói khẽ: "Tôi từng là giáo viên, có vợ có con. Nhưng sau tai nạn xe, con tôi mất, vợ tôi vì quá đau buồn mà bỏ đi. Tôi ở lại với căn nhà trống, mỗi ngày đến đây để không phát điên." Cậu nhân viên trẻ sững người, còn chị chủ quán nghe được, lặng đi. Hóa ra, sau vẻ ngoài lầm lì ấy là một trái tim đầy vết nứt. Từ hôm đó, chẳng còn ai buông lời chê bai nữa. Chỉ lặng lẽ mang ra tách cà phê ấm và một nụ cười. Trong kinh Pháp Cú, Đức Phật từng dạy: chớ nhìn lỗi người, chớ nhìn người làm hay không làm. Hãy nhìn việc mình làm hay chưa làm. Phật không dạy ta phải làm người hoàn hảo. Ngài chỉ nhắc đừng vội phán xét khi chưa hiểu hết câu chuyện của người khác. Vì mỗi người mang trong lòng một nỗi riêng mà không ai thấy được. Người hay cằn nhằn có thể là người đang mang trong mình áp lực không ai chia sẻ. Người luôn tỏ ra mạnh mẽ lại là người đang sợ hãi nhất trong lòng. Người hay quát tháo đôi khi chỉ vì họ chưa từng được ai dịu dàng với mình. Chúng ta sống chung trong một thế giới, nhưng mỗi người lại đang ở trong một câu chuyện khác nhau. Mỗi người là một cuốn sách mà bìa không nói lên nội dung. Nếu có thể, hãy thay vì phán xét, chọn cảm thông. Nếu không thể giúp, hãy im lặng. Vì một lời nhẹ nhàng có thể cứu người, nhưng một lời nặng nề cũng có thể đẩy họ đến vực sâu hơn. Thế giới này không thiếu người giỏi chỉ trích, nhưng thế giới cần nhiều hơn những người biết lắng nghe, biết đặt mình vào chỗ người khác và biết rằng hiểu rồi thì sẽ thương. Hãy nhớ, phía sau mỗi người là một nỗi đau chưa kể, một mất mát không tên, một điều đang gắng chịu đựng. Vì vậy, sống giữa cuộc đời này, càng trưởng thành, càng nên dịu dàng. 19. Khi tâm đủ đầy, lòng sẽ thôi so sánh. Ngày nhỏ, Tâm và Hưng là đôi bạn thân lớn lên cùng xóm. Tâm học giỏi, nhà không khá, nhưng luôn vui vẻ và lễ phép. Hưng thì có điều kiện hơn, quần áo đẹp, đồ chơi xịn, đi học có xe đưa đón. Lúc đó, Tâm chẳng mấy khi để ý, chỉ biết mình có mẹ hay cười, bữa cơm có canh rau và một góc bàn học bé xíu nhưng ấm cúng. Rồi lớn lên, Tâm bắt đầu so mình với người khác.
Bạn có xe đẹp, mình vẫn đi xe đạp. Bạn du lịch nước ngoài, mình còn đang trả góp laptop. Lướt mạng thấy người ta khoe ảnh nhà đẹp, tiệc cưới sang trọng, Tâm chạnh lòng. Tâm bắt đầu sống bằng ánh nhìn của người khác. Đăng ảnh phải chỉnh màu, lời nói phải trendy, cười cũng phải đúng kiểu. Một ngày nọ, khi đang ngồi ăn một mình trong căn phòng thuê nhỏ, Tâm lướt thấy hình hưng chụp cưới, tiệc hoành tráng, váy cưới lộng lẫy. Lòng Tâm ngạn lại. Người ta thành công, hạnh phúc hết rồi, còn mình thì sao? Tối hôm đó, Tâm điện thoại về nhà. Giọng mẹ vẫn ấm, vẫn hỏi: "Hôm nay con ăn cơm chưa? Ngoài đó trời mưa, nhớ mang áo ấm." Tâm bật khóc. Không phải vì tủi thân, mà vì nhận ra mình vẫn có những điều quý giá mà chẳng cần đem đi so với ai. Một người mẹ luôn đợi mình về, một cuộc sống tuy đơn sơ nhưng không thiếu tình thương. Trong kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy: người biết đủ, dù nằm đất cũng an vui. Kẻ không biết đủ, dù ở cung điện vẫn không hài lòng. So sánh là cội nguồn của khổ đau. So sánh khiến mình quên mất những điều tốt đẹp đang có. Bạn càng so với người khác, bạn càng không thấy chính mình. Người này có nhà, người kia có xe, người nọ có danh. Nhưng ai biết được trong lòng họ đang thiếu gì? Người thật sự hạnh phúc không phải là người có nhiều hơn người khác, mà là người có thể mỉm cười với những gì mình đang có. Biết đủ không phải là từ bỏ ước mơ, mà là không để giấc mơ biến thành gánh nặng. Đức Phật từng dạy: người biết đủ là người giàu nhất. Khi tâm đủ đầy, bạn sẽ không còn bận lòng với cuộc sống của người khác. Bạn sẽ nhìn lại mình với sự nhẹ nhàng, biết ơn. Bạn sẽ thấy một ly trà ấm, một bữa cơm ngon, một tiếng gọi thân quen cũng đủ là hạnh phúc. Và khi bạn thôi so sánh, lòng sẽ bớt nặng. An yên bắt đầu từ đó. 20. Hiểu và thương luôn đi cùng nhau. Có một người cha cả đời sống nghiêm khắc, ít nói. Ông không bao giờ khen con, cũng chẳng bao giờ hỏi han chuyện nhỏ. Con trai ông, một cậu thanh niên trầm tính, lớn lên trong cảm giác mình không đủ tốt, không đủ giỏi, không được yêu thương. Cho đến một ngày, cậu quyết định rời nhà đi làm xa. Từ hôm đó, bữa cơm trong nhà trở nên lặng lẽ. Người cha vẫn không nói gì, chỉ ăn cơm một mình, mắt thường nhìn ra cổng. Mấy tháng sau, cậu con trai về thăm. Lúc ăn vẫn im lặng như cũ. Đến khi cậu đứng dậy rửa chén, ông đặt tay lên vai con và nói nhỏ: cha vẫn để phần con mỗi ngày, dù biết là con không về. Chỉ một câu ấy thôi khiến cậu bật khóc. Cả một đời tưởng không có tình thương, hóa ra chỉ là thiếu sự hiểu. Trong kinh Tâm Đăng, Đức Phật dạy: muốn thương ai, trước hết phải hiểu người đó. Không hiểu thì không thể thương thật lòng. Hiểu là nền tảng của từ bi. Có những người sống cạnh nhau cả đời nhưng chưa từng thật sự hiểu nhau. Vợ trách chồng vô tâm, chồng bảo vợ hay càm ràm. Cha mẹ nghĩ con hư, còn con lại cho rằng cha mẹ không bao giờ lắng nghe. Nhưng nếu dừng lại một chút, lắng nghe thật sự, ta sẽ thấy phía sau sự nóng giận là nỗi buồn. Phía sau lời trách móc là sự tổn thương. Phía sau sự im lặng có khi là cả một trái tim đang tìm cách yêu thương nhưng không biết cách. Hiểu không phải là cố phân tích người khác, mà là đặt mình vào vị trí của họ, đi một đoạn trong đôi giày của họ. Thương không phải là cho thật nhiều, mà là cho đúng điều người kia đang cần. Khi bạn hiểu, bạn sẽ không còn muốn hơn thua. Khi bạn hiểu, bạn sẽ không thấy người kia là người có lỗi. Bạn chỉ thấy họ cũng đang khổ và đang cần được thương. Hiểu và thương không thể tách rời. Thương mà không hiểu dễ làm người kia ngột thở. Hiểu mà không thương chỉ là lý trí lạnh lùng. Người thật sự sống tỉnh thức là người biết nhìn sâu vào lòng người khác,
thấy nỗi khổ của họ và giang tay ra bằng sự dịu dàng, không phán xét. Đức Phật không dạy chúng ta yêu thương mù quáng, Ngài dạy ta thương bằng cả trái tim và trí tuệ. Mà trong một thế giới ai cũng dễ tổn thương, thì người biết hiểu và biết thương sẽ là người giữ được bình an lâu dài nhất. 21. Có mặt trọn vẹn trong giây phút này là món quà lớn nhất. Có một người cha hay kể đi kể lại mãi một câu chuyện cũ. Chuyện lần đầu dắt con trai đi học mẫu giáo, trời mưa tầm tã, con bám áo cha, khóc nức nở không chịu vào lớp. Ông nhớ từng chi tiết, cái cặp hình siêu nhân con đeo, đôi dép đỏ con thích và ánh mắt vừa sợ vừa giận của con khi cha quay lưng bỏ đi. Cậu con trai đã trưởng thành, đã có gia đình riêng, nhưng mỗi lần nghe lại chuyện đó, anh chỉ cười gượng. Không phải vì không yêu cha, mà vì anh không còn nhớ. Anh đã sống quá vội, lúc còn nhỏ thì chỉ mong lớn, lớn lên rồi thì lại vùi đầu vào công việc, vào deadline, vào những cuộc họp, tin nhắn, email chưa trả lời. Chưa bao giờ thật sự dừng lại để thấy cha đang già đi từng ngày, thấy con gái mình lớn hơn từng chút, thấy vợ đang chờ một bữa cơm có mặt đủ người. Một ngày anh về nhà sớm bất ngờ, con gái đang ngồi xếp hình một mình, thấy cha liền sáng mắt. Ba chơi với con nha. Anh cầm từng mảnh ghép, cười, không nghĩ ngợi chuyện gì khác. Chỉ biết lúc này, ở đây là đủ rồi. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, không có đường nào dẫn đến hạnh phúc chính là con đường. Ta thường đợi đến khi xong việc, khi rảnh, khi có thời gian, khi hết lo mới nghĩ sẽ sống. Nhưng đời này có bao nhiêu cái khi như vậy? Thường là không bao giờ. Có mặt trọn vẹn không chỉ là ở đó về thân xác, mà là hiện diện bằng cả trái tim. Là khi ăn thì biết mình đang ăn, khi nghe ai nói thì thực sự lắng nghe, khi đi trên đường thì cảm nhận được gió, mặt trời, tiếng chim. Giây phút hiện tại là tất cả những gì ta thật sự có. Quá khứ đã qua, tương lai chưa tới, chỉ có hiện tại là đang hiện hữu. Khi bạn sống trọn vẹn với hiện tại, bạn sẽ thấy những điều bình thường hóa ra lại rất đáng quý. Một bữa cơm đơn giản, một người bạn lặng lẽ ngồi bên, một giây phút yên ắng giữa bộn bề cuộc sống. Không phải đợi có nhà lớn, xe xịn, tiền nhiều thì mới thấy hạnh phúc, mà là ngay lúc này, ngay giây phút bạn đang thở, đang sống, đang yêu thương, đó đã là điều kỳ diệu. Đức Phật dạy rằng, ngày hôm nay là một món quà, đó là lý do tại sao ta gọi nó là hiện tại. Hãy sống như thể hôm nay là ngày cuối cùng, để thấy đời nhẹ lại, tâm cũng an yên. Bạn thân mến, chúng ta vừa cùng nhau đi qua 21 điều sâu sắc được gợi cảm hứng từ lời Phật dạy. Mỗi điều không phải để thuộc lòng, mà là để sống cùng, từng chút, từng ngày. Vì trong thế giới đầy vội vã này, đôi khi chỉ một câu nhẹ nhàng cũng có thể làm lòng mình dịu lại. Chỉ một điều hiểu ra cũng đủ giúp mình bước qua một đoạn khó khăn. Nếu có điều nào trong video hôm nay khiến bạn lặng người, thấy như đang nói về chính mình, thì đó chính là hạt giống hiểu biết đã bắt đầu nảy mầm trong bạn rồi đó. Hãy cứ để nó lớn lên tự nhiên bằng sự lắng nghe, chánh niệm và thương mình mỗi ngày. Nếu bạn thấy video này mang lại cho mình một chút an yên, hãy giúp lan tỏa điều đó đến nhiều người hơn nữa bằng cách bấm like, chia sẻ cho bạn bè hoặc để lại một bình luận bên dưới để chúng mình cùng nhau kết nối nhé. Và nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành cùng những nội dung chữa lành như thế này, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Chúc bạn luôn đủ bình an để mỉm cười mỗi sớm mai và luôn có đủ ánh sáng trong lòng để đi qua những ngày nhiều mây.